Ở cuối tập 130, ngay khi Vương Lâm đánh tan nguyên thần của Tham Lang thì vô tình, nguyên thần lại hóa thành một con cự long ngập tràn lôi điện. Tiếp theo, khi con rồng thần thoại này thức tỉnh, nó liền tỏa ra khí tức hồng hoang cực hạn, khiến cả Tham Lang ở phía trên cũng bị phản phệ thổ huyết. Trước sức mạnh kinh người của Thái Cổ Lôi Long, Vương Lâm chỉ còn cách lao thẳng vào cái hố đen ngóm tỏa ra sương mù mà chạy. Thế nhưng, Thái Cổ Lôi Long cũng lập tức lao theo vào hố sâu truy đuổi Vương Lâm, vừa đi, Vương Lâm vừa suy nghĩ lẩm bẩm. Thái Cổ Lôi Long sinh ra từ lôi đình, nếu chỉ dựa vào sức ta ắt không thể thoát thân, nhưng nếu dựa vào vực sâu ta sẽ có cơ hội. Lời vừa dứt, Vương Lâm liền phóng người xuống sâu, bám sát vách đá để di chuyển, trong khi con lôi long khổng lồ đang vật lộn hung dữ giữa lực hút và sương mù, liên tục phun điện quang đánh nát đá vụn xung quanh. Càng xuống sâu, lực hút càng trở nên kinh khủng như một cơn gió lốc nuốt chửng mọi thứ, Thái Cổ Lôi Long cũng vì vậy mà chậm lại. Bây giờ, nó định quay đầu bỏ chạy, nhưng lại bị bản năng thù hận thôi thúc, lập tức tấn công Vương Lâm bằng những lôi cầu khổng lồ. Vương Lâm trong tình thế nguy hiểm, anh ấy cũng phải tìm mọi cách để né tránh. Mỗi khi lôi long định bứt phá để lại gần, Vương Lâm lại thi triển định thân thuật, khiến khoảng cách được duy trì. Thế nhưng đúng vào lúc này, trong tình cảnh tuyệt vọng nhất, giọng nói quỷ dị của nữ tử trong tranh lúc trước lại vang lên thúc giục nói, đi xuống. Nghe vậy, Vương Lâm liều mạng đi xuống dưới. Giữa bóng tối, Vương Lâm kinh ngạc phát hiện ra một truyền tống trận cổ xưa. Tuy nhiên chưa kịp đi vào, Vương Lâm đã bị Thái Cổ Lôi Long truy đuổi. Đến đây Vương Lâm liều mạng. Không chút do dự, Vương Lâm xuất nguyên thần, hóa thành khổng lồ và nuốt chửng nửa linh hồn Thái Cổ Lôi Long vào bụng. Chớp mắt, khi nguyên thần Vương Lâm quay về cơ thể, nó liền mang theo sức mạnh sấm sét bùng nổ. Giờ khắc đó, chỉ thấy những tia điện cuồng bạo chạy dọc huyết mạch, biến cơ thể hắn thành một trung tâm lôi đình. Ngay lập tức, Vương Lâm chìm sâu vào trạng thái thiền định, anh ấy vội vàng hấp thu sức mạnh của lôi long để đột phá. Thời gian trôi qua không rõ bao lâu, Vương Lâm hoàn toàn chìm đắm vào quá trình dung hợp mà quên hết thảy xung quanh. Thậm chí trong lúc đó, thân thể Vương Lâm còn mất đi sức sống, anh ấy ngã xuống và rơi vào trạng thái hôn mê và chỉ còn chút hơi tàn cuối cùng. Bên trong nguyên thần, cuộc chiến với Thái Cổ Lôi Long vẫn tiếp diễn, cho đến khi Thái Cổ Lôi Long bị bao phủ bởi chi chít các lớp cấm chế. Nguyên thần của Vương Lâm sau nhiều năm cũng dần thu nhỏ lại, cuối cùng chỉ còn cao khoảng 3 thước, tỏa ra lôi uy đáng sợ. Toàn bộ nguyên thần không còn trong suốt mà tràn ngập điện quang, giống như có hàng vạn con ngân xà đang luân chuyển. Ngay khi nguyên thần nhập thể, lôi quang lập tức chạy khắp toàn thân, khiến cơ thể Vương Lâm khôi phục lại hình dáng bình thường. Vương Lâm hít sâu, rồi nhìn vào đôi bàn tay đầy sức mạnh lẩm bẩm. Việc này quả là nguy hiểm, nhưng thành quả thu được cũng là quá sức tưởng tượng, nguyên thần hóa lôi điện cũng rất thú vị. Dứt lời, Vương Lâm thử nghiệm sức mạnh bằng cách tạo ra một lôi cầu rồi nuốt vào bụng, lập tức có lôi quang nhập thể, sắc mặt anh ấy liền hồng hào trở lại. Đến đây, Vương Lâm mới nhận ra Thái Cổ Lôi Long mới chỉ bị luyện hóa 1/5, phần còn lại vẫn đang bị phong ấn trong nguyên thần. Tuy nhiên, bây giờ Vương Lâm mới chợt nhớ lại lớp màng ngăn cách lúc nhập thể, Vương Lâm muốn xuất nguyên thần ra nhưng không được. Làm xong anh ấy lẩm bẩm, nguyên thần không thể thoát ly, hay là lớp màng ngăn cách kia đã ngăn trở nguyên thần không cho rời khỏi cơ thể. Không để bản thân lún sâu vào bế tắc, Vương Lâm quyết định tạm gác chuyện này sang một bên và lấy ra tấm lệnh bài vừa đoạt được. Ngay lập tức, khi thần thức quét vào bên trong, Vương Lâm phát hiện đây thực chất là một dụng cụ trữ vật chứa đầy sương mù tím. Bên trong đó, Vương Lâm thấy một thanh bảo kiếm của Lăng Thiên Hậu. Sau khi lấy thanh kiếm ra, Vương Lâm không chút do dự mà há miệng nuốt chửng lệnh bài vào trong nguyên thần. Anh ấy liền dùng lôi quang bao phủ để che mắt những kẻ đại năng như Thiên Vận Tử hay Huyết Tổ. Dù có được bảo vật trong tay, Vương Lâm lại rơi vào cảnh ngộ trớ trêu khi bị nhốt trong cái khe không gian tối tăm với lực hút kinh người bên ngoài. Hắn thử dùng khối pha lê để mở đường nhưng thất bại, định độn thổ vào vách tường thì phát hiện nơi này là một tuyệt địa. Để kiểm chứng, hắn ném một hồn phách từ tôn hồn phiên vào vách đá, ngay lập tức tiếng thét thảm thiết vang lên khi hồn phách bị xé nát. Đường cùng, Vương Lâm lấy ra 7 thanh bảo kiếm đã thu thập được để luyện thành Thất Tinh kiếm trận. Theo bàn tay Vương Lâm khẽ động, lôi quang rực rỡ phun ra kết nối các thanh kiếm lại với nhau, khiến uy lực của trận pháp tăng lên gấp bội. Chưa dừng lại ở đó, hắn tiếp tục nuốt gọn 2 đạo kiếm khí của Lăng Thiên Hậu từ những phần thi thể thu được. Thay vì cảm giác đau nhức như trước, lần này nguyên thần của hắn lại cảm thấy cực kỳ thoải mái. Đến đây Vương Lâm mới lẩm bẩm, cái này còn có thể gọi là nguyên thần sao? Dứt lời, Vương Lâm tiếp tục dùng vẻ mặt lạnh tanh và đem nguyên thần Đỗ Kiến ném ra ngoài. Đỗ Kiến vừa tỉnh lại đã kinh hoàng khi đối diện với đôi mắt chứa đầy lôi uy của Vương Lâm. Còn Vương Lâm thấy tên kia, anh ấy liền hỏi hắn ta về bí mật của Thiên Vận Tử. Đáp lại tên kia ngoan cố, hắn vẫn không khai. Thế nhưng Vương Lâm chẳng nói một lời, bàn tay khẽ động, anh ấy liền điều khiển thân thể tên kia bay ra ngoài nơi vực sâu để cái khe kia hút lấy. Cảm giác nguy hiểm, Đỗ Kiến run sợ, đến giờ hắn mới lắp bắp nói: ta tuy không biết lối ra, nhưng biết rõ bí mật của Thiên Vận Tử. Nghe vậy, Vương Lâm mới dừng tay rồi thu hắn lại trước mắt mình. Thấy thế, Đỗ Kiến mới run rẩy nói: ta thu thập ký ức từ một con thú thì thấy cảnh tượng Thiên Vận Tử áo xám đại chiến với Tôn Vân, sau đó Tôn Vân đã bị Thiên Vận Tử hấp thu. Vẻ mặt sư tôn lúc ấy như thế nào? Nhìn lão ta giống như là có chút tiếc nuối, có lẽ là tiếc nuối. Tuy nhiên, trong ký ức của con thú kia, sư tôn có chút kỳ quái, ta chưa bao giờ nhìn thấy sư tôn mặc áo xám. Người có chắc là mặc áo xám hay không? Đúng vậy, là áo xám. Thiên Vận Tử mặc áo xám, thú vị. Sư tôn, bí mật trên người ngươi thật nhiều. Sau khi ra khỏi vùng đất yêu linh này, ta sẽ dung hợp với bổn tôn rồi rời khỏi. Nước ở Thiên Vận Tinh này quá sâu, không có chỗ cho ta tồn tại.
Đỗ Kiến, ta cho ngươi một cơ hội, ngươi có thể thử đạt tới vấn đỉnh, nếu ngươi thành công, ta sẽ cho ngươi một vận may. Được Vương Lâm, quân tử nhất ngôn. Nói rồi, Đỗ Kiến lập tức tiến hành tu luyện, suốt 3 ngày đêm, nguyên khí trên người Đỗ Kiến cuồn cuộn bao phủ quanh người hắn. Hồi lâu sau, bất ngờ một biến cố xảy ra, ngọn lửa nguyên khí bùng lên phản phệ, trực chờ thiêu dụi nguyên thần của hắn. Ngay khoảnh khắc sinh tử, Vương Lâm tiến lên một bước, đưa tay thẳng vào luồng hỏa diễm và trực tiếp hấp thu nó, cứu Đỗ Kiến một mạng. Đỗ Kiến thoát khỏi nguy cơ tử vong, nhưng nguyên khí tổn hao nghiêm trọng, dù hoàn tất quá trình dung hợp, nhưng sau này hắn chỉ có thể dừng lại ở sơ kỳ. Hơn 10 ngày sau, Đỗ Kiến mở mắt nhìn Vương Lâm với tâm trạng vừa oán hận, cảm kích lại vừa hối hận và sợ hãi. Trong không gian tĩnh lặng, Đỗ Kiến cất tiếng hỏi, ngươi định cho ta vận may như thế nào? Luyện thân thể, hóa nguyên thần, lấy bí thuật tế luyện, khiến cho ngươi có cơ hội đạt tới vấn đỉnh đại viên mãn, bước nửa bước vào trình độ âm dương hư thực nhị ý. Thuật này như vậy là nghịch thiên, sợ là khả năng thất bại sẽ cực cao. Thôi, ta chỉ hỏi một câu, thần trí có được giữ lại không? Ngàn năm sau, nếu ngươi chưa tử, ta sẽ cho ngươi tự do. Dứt lời, Vương Lâm không chậm trễ, lập tức thi triển tiên lực, in ấn quyết lên giữa lông mày Đỗ Kiến và bắt đầu quá trình luyện chế hắn trở thành tiên vệ. Giờ khắc đó, chỉ thấy bàn tay Vương Lâm liên tục vung lên và điểm ra từng loại ấn quyết. Thế nhưng ngay lần đầu tiên Vương Lâm đã gặp phải thất bại, vài tháng sau, Vương Lâm dồn hết tâm trí vào bước đầu tiên, nhưng kết quả không khá hơn. Đến đây, Vương Lâm quyết định dọn dẹp toàn bộ túi trữ vật của mình. Tiếp theo, anh ấy lấy ra hàng trăm pháp bảo bậc thấp, trung và cao đã tích góp suốt 800 năm qua, dùng lửa luyện hóa tất cả thành một quả cầu. Làm xong, Vương Lâm lại tiếp tục kết ấn. Kết thúc quá trình luyện chế, Vương Lâm mở mắt, anh ấy lộ rõ vẻ thất vọng vì khôi lỗi mới chỉ đạt đến đồng cấp. Đến đây, Vương Lâm liều mạng vỗ túi trữ vật, lấy tôn hồn phiên ra và lay mạnh, ngay lập tức một cái đầu lâu màu xanh đen khổng lồ hiện ra. Cái đầu lâu đó chính là thiên quỷ. Vương Lâm vừa thấy nó đi ra đã tóm lấy thiên quỷ và bắt đầu đánh ra ấn ký bắt đầu quá trình thứ hai. Cứ thế, suốt mấy tháng ròng rã, dưới sự luyện hóa không ngừng, thiên quỷ và nguyên thần Đỗ Kiến dần bị xóa mờ và liên kết chặt chẽ với nhau. Sau hơn nửa năm dốc hết tâm lực, rốt cuộc Vương Lâm đã luyện chế thành công tiên vệ đầu tiên của mình. Tiếp theo, Vương Lâm nhỏ một giọt huyết sắc vào giữa lông mày khôi lỗi, ngay lập tức đôi mắt trống rỗng nhưng đầy linh hoạt của nó mở bừng ra. Vương Lâm cảm nhận luồng khí tức từ tiên vệ và kinh ngạc khi nó đã đạt tới cảnh giới âm dương hư thực, tương đương với Tư Đồ Nam năm xưa. Đến đây, Vương Lâm lẩm bẩm, biến số đã sinh, chi bằng nhân cơ hội này bức trừ sát lục chi khí trong cơ thể. Dứt lời, Vương Lâm giải phóng trăm vạn đạo sát lục chi khí xám xịt chui tọt vào người khôi lỗi. Sau đó, hắn dùng ngọc giản truyền thụ các thần thông đặc hữu của tiên vệ cho nó rồi ra lệnh quát, ẩn. Lời vừa dứt, thân mình tiên vệ nhoáng lên, lập tức hóa thành hư vô và ẩn nấp hoàn hảo trong bóng của Vương Lâm. Đến đây, Vương Lâm đã nắm chắc 6 phần sẽ thoát khỏi tuyệt địa này. Ngay lập tức anh ấy lấy kiếm cự phú ra, nhìn thanh kiếm đen ngòm kia, Vương Lâm lẩm bẩm, cự phú, để ta xem thử ngươi rốt cuộc đang che giấu bí mật gì. Dứt lời, Vương Lâm đặt tay lên thanh kiếm, toàn bộ tinh khí thần đều dung nhập vào trong nó. Đột nhiên, khi thần thức đi vào, Vương Lâm như lạc vào trong một không gian hư vô vàng rực, điều này làm anh ấy không khỏi kinh ngạc. Và liệu rằng, tiếp theo, trong không gian này Vương Lâm sẽ gặp được bí mật gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 132 các bạn nhé. Tập 131 tiên nghịch đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.